Xin chào toàn thể các anh em. Thì ở trước mặt đây em đây là cái con máy hàn HK 200K có tính năng chống giật của hãng Hồng Ký đây anh em nhá. Thì bây giờ rất nhiều các anh em hỏi là xem thử test thử xem nó chống giật nó sẽ như thế nào. Thì em thì chính thức là em cũng đã bị máy hàn giật mấy lần, mấy pha là cũng đã bổ ngửa người rồi, cũng rất là kinh. Nên là hôm nay thì em đã dám rất là dũng cảm để thử test thử cho mọi người xem là cái con máy hàn HK 200K nó có chống giật thật hay không. Thế bây giờ em đã vặn dòng nó lên là 215 rồi. Để em thử sờ ở đây thì em thử rất là kinh, ghê rất là ghê đúng không ạ? Ở đây em thử sờ xem là nó có. Chào mừng tất cả các anh em đến với kênh của Shop Điện Máy. Các anh em đừng quên ấn nút đăng ký kênh để có thể nhận được những cái video mới nhất về các loại máy. Shop Điện Máy xin kính chào toàn thể các anh em thợ cũng như toàn thể các anh em đang xem video. Thì quay trở lại hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến toàn thể các anh em cái chiếc máy hàn Hồng Ký, mã hiệu của nó là HK 200K. Đặc biệt cái máy này là nó có tính năng chống giật. Thì trước đây mình cũng đã giới thiệu đến toàn thể các anh em rồi, thì cũng đã rất nhiều các anh em đã đặt hàng mua hàng của mình thì cho phản ánh với mình là dùng rất là tốt. Thì hôm nay mình trực tiếp là muốn là review cũng là hàn test thử trực tiếp xem có đúng chống giật nó như thế nào. Đấy, thì mình hôm nay thì mình không quay lại, mình không nói nhiều về cái giới thiệu về máy về bên trong ấy. Thì chất lượng nó rất là ok rồi, thì rất nhiều anh em đã phản ánh. Thì có một cái nữa là phụ kiện có đi kèm, thì đặc biệt là chỉ có kìm hàn và kẹp mát 2 và 3 mét thôi. Thì nhiều các anh em có hỏi mình là phụ kiện của nó có bằng vì dây đồng hay không. Thì lần trước mình thấy cái kẹp mát ở đây nó mạ là lớp bạc thiết, nên mình cứ tưởng nó bằng nhôm, nhưng kỳ thì nó là bằng đồng thật. Đây nhá, mình phụ kiện của nó đều bằng đồng hết. Mình xin đính chính lại nhá. Đây là mình nhận tủ ra áo ra, đây là dây đồng 100% anh em nhé. Đấy, dây đồng 100%. Đấy, cả dây kìm hàn và kẹp mát đều bằng dây đồng hết. Dây rất là to luôn. Đấy, đảm bảo chiếc máy này thì nó có tính năng chống giật, thì nó rất phù hợp cho các anh em mà làm trên cao hoặc ở môi trường ẩm ướt. Đấy, thì hoặc là các anh em mình dùng gia đình mà mình vẫn quan ngại, thì nhiều các anh em có cái khi mà hàn ấy, thì rất là hay sợ bị giật đúng không ạ? Thì hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với em cái chiếc máy này thì quá là tuyệt vời nếu anh em nào đang có nhu cầu mua máy hàn nhé. Thì đây là chiếc vỏ thùng, đấy, em đã bỏ ở đây. Nhiều anh em chưa biết thì đây là chiếc thùng máy. Thì nhiều các anh em có bình luận trên kênh YouTube của em rằng là cái hàng Hồng Ký này có hàng nhái hay không. Thì thật ra em nói rằng hàng Hồng Ký này thì hiện tại không có hàng nhái anh em nhé. Đây, hàng chuẩn luôn. Đây, nhìn mẫu mã đây anh em nhìn. Đây là kiểu dáng mới nhất nhá. Bốn góc cạnh bằng lớp nhựa để mà tránh cho máy bị va đập. Đấy, trọng lượng máy cọc nối bằng cọc nối to luôn nhá anh em nhá. Đấy, không bị lo anh em. Thì cái chiếc máy hàn HK 200K này thì nó có thể hàn ở cái que 1,6 đến que 3 ly 2 và hàn liên tục ở que 2 ly rưỡi. Thì cái que 2 ly rưỡi thì nhiều anh em sợ mình, rất nhiều anh em ra vần 3 ly 2 hoặc là 4 ly, thì con này thì nó 3 ly 2 thì hàn vừa phải thôi, nó không được nhiều, tầm chục que liên tục được. Thì bây giờ thì em sẽ muốn test cho các anh em xem cái độ chống giật của nó. Đấy. Thì bây giờ mọi người cùng đi theo em nhé. Xin chào tất cả các anh em. Thì bây giờ em đang cắm điện cái chiếc máy hàn HK 200K này vào rồi. Đấy, thì em đang vặn ở cái kịch dòng là 215A nó lên được. Đấy là kịch là 215A. Thì đây là cái công tắc chống giật của nó này, em đã bật công tắc chống giật lên. Thì bây giờ em sẽ làm là em sẽ thử sờ ở đây xem nó có giật không. Thì trước đây em cũng đã bị máy hàn giật thì cảm giác cũng rất là ghê. Bây giờ cũng không nhiều lúc cũng kinh. Đấy, thì bây giờ em sẽ thử sờ, chắc là nhiều anh em cũng đã bị máy hàn giật rồi đúng không? Cảm giác nó không kiểu gì đấy. Thì bây giờ em thử sờ hai ngón tay này vào. Đấy, anh em thấy không? Không giật tí nào luôn. Đấy. Anh em yên tâm nhá. Nhớ anh em phải bật cái công tắc chống giật này lên thì em mới dám sờ thôi, nhưng mà em cũng rất là ghê. Thì hiện tại thì em cũng đang đi chân đất luôn. Thì bây giờ thì em sẽ test cái con máy hàn này với cái tức là nhiều các anh em cũng đã hỏi em là khi mà kẹp cái que hàn này. Đây. Nhiều anh em cũng đã bảo là khi mà kẹp cái que hàn này thì que hàn nó bị ướt nên hay sẽ bị giật đúng không? Thì bây giờ hôm nay em đã chuẩn bị nước đây rồi. Đây bây giờ em sẽ ngâm cái que hàn này vào thì em sẽ kẹp luôn trực tiếp. Mà chân em đang đi chân đất nhá. Chân em đang đi chân đất luôn. Đây nhá anh em nhá. Dòng điện thoại ở đây máy em đang để là 215. Đây em ngâm luôn. Em ngâm ướt đây nhá. Nước đây nhá mọi người. Đây nước đây luôn. Đấy. Thì em sẽ thử test cái con này luôn. Em quay.
Rồi. Ok, thì bây giờ thì em sẽ test thử cho mọi người xem cái máy hàn này. Thì cái que hàn hiện tại em đang ngâm nước đây nhá. Đây nhá, nước đây nha anh em nhá. Thì chân em đang đi chân đất đây, chân em đang đi chân đất. Vâng. Trực tiếp luôn, que hàn nó bị ướt. Em đã đây, em quay vào nhìn dòng điện là đang ở 215. Đấy, em đã bật công tắc chống giật lên và em kẹp que hàn vào. Không giật tí nào luôn đây anh em nhá. Đây tay nước, tay vẫn ướt nhá. Chân đi em đi chân đất thì em sẽ thử hàn cho mọi người xem. Đấy. Anh em thấy không? Đây là em đang vặn kịp dòng, nó hơi bắn tóe, nó mạnh quá thì em phải điều chỉnh nó xuống một tí. Em để khoảng 100 đi và em hàn thử cho mọi người xem. Đấy. Em đang kéo ở que 2,5 ly, thì con này thì nó đốt chủ yếu là 2,5 ly liên tục được, còn 3,2 ly thì vừa phải. Đấy, anh em thấy không? Cái nếu mà nó đang có tính năng chống giật này rồi, đây em nhúng hẳn que hàn ở đây nhá, em nhúng hẳn que hàn ở đây, em sờ này, anh em thấy không? Không có giật thì đây que hàn. Nhớ anh em bảo là cái que hàn nó bị ướt hay là làm ở môi trường ẩm ướt thì chân tiếp đất này hay bị máy hàn giật đúng không ạ? Thì cái chiếc máy này nó có đảm bảo cho anh em, đảm bảo cái độ an toàn cho anh em. Nhớ anh em làm trên cao thì rất sợ là đôi khi là bị giật chiếc này, nó có thể gây tai nạn. Đấy, thì nó cũng đảm bảo an toàn. Thì chiếc máy này thì rất là tốt đúng không? Đây là que hàn em ướt nha, tay em ướt nha, em kẹp vào em. Chính với bản thân em cũng đã bị máy hàn nó giật, nhưng mà em đây khi mà em kẹp nó cảm thấy run run khiếp, nhưng không tin vào nó này nó không giật. Đây anh em thấy không? Đấy, thì em hàn tiếp cho anh em quay nữa. Đấy, thủng luôn. Đấy, em thấy chiếc máy này rất là tuyệt vời và có thể đáp ứng được những cái yêu cầu mà các anh em mình làm ở cái công việc nó trên cao hoặc là ở môi trường ẩm ướt, nó rất đảm bảo an toàn. Hoặc là các anh em dùng gia đình, mà mình nhiều khi mình cũng rất là ghê nó bị giật, thì cái này nó đảm bảo được an toàn cho anh em nhé. Đấy.